bảo là hay là tại ăn ba bi. Ở hàng phải mua 5 cân nhá. Trực tiếp là người ta. Quay bán rẻ thôi. Bữa nay có món thức canh không? Thế mình bảo là hay là tại ăn ba bia nữa mà này 3 cân thì ấy. Đúng 3 cân. Mình ấy để bán ở đây 3 cân này. 500. Ăn bảo Thật tiền có mang đi đâu. có mang được đâu. Để này rồi, để đặt đấy. Ông thậm chí kêu con ăn còn đấy. Đây là phải lợn rừng đấy, lợn rừng và nó mua ba bia ở dưới kia gửi lên đi. Bốn nặng nữa, 432, 72 nghìn. 252. Cân 2 gọi là 200 đi. Trang ơi. Cả bố 2 khóc là tên là 2 khóc là một khóc là 2 lạ, nhưng mà cái này một khóc một lạ. Một khóc một hoa. Cân mấy? Cân 2 cân. Trả tiền nhá. Con gì? Đây là Ngon giả không thật mua. Đấy bán rẻ đấy, nếu mà Đây là giả Kia bán mà con ngồi đây ngồi nhờ nhà. Anh có lấy tiết không? Hợp và lấy bát. Anh Kiên làm gì? Lấy tiết thì hấp không? Anh Sáu lạng. quà tốn tiền lắm. Cân à? Tự cắt đây nhá. Đây nhá. Lỡ tháng mặt Chỗ rồi đấy á. Chỗ hôm tây đã. 64, 140. Thế mà quà cũng thấy mua á. Qua phải tự lấy ngay. Đấy, không ấy bà, không là bảo là chưa có tiền cả. Đi về tự đi đám cưới này nó là hay lấy ấy. Cắt thì nẽo nẽ đấy. Đây chưa phải đợi. Hai cân tư à? Có mấy nghìn Ơi, không có gọi đâu. Bữa nào ra gọi lấy số mà gọi. Đấy, Lấy số mà gọi đã gọi cái chưa? này này. Tôi mua đây. Không thật chất thì nào. Hả? Đấy lẫn. Xin 1 cân luôn này. 2 cân đều là mùi. Xin 1 cân nhá. Cầu đi. Nhiều rồi. Mua thì rồi. Anh Cường làm cái đầu. Ít kia nhá, sướng nhá. Đầu Ông lợn đầu cùng cho bao ra. nhiêu thịt ăn nhá. Đấy đầu từng ra. Xách đi. À, xách cho. Xách cho ông nào. Cân 3 này. Hai.
con bao nhiêu cân? Con này 37 cân. Có 37 cân rồi. 38 cân. Quá ngon. Phải có cái thớt. Còn cuốn có cân đồng hồ đây. 8 lạng. Để không nhớ không có nhớ. 88 ok nha. Không, đảm bảo luôn cô. Cơm được con vẫn bán mà. Đây là con bán con lấy mấy mà. Đấy, thế con bảo là có khi là tại nó ăn. Nhưng mà đúng là nếu mà ở một ai này số đúng là có ai bán được. Con hay là tại nó. Nhưng mà nếu mà một cái ăn rồi nó nuôi mà con đi thi thoảng lên đấy con vẫn lấy cảnh quay ở trên đấy mà lấy lá sắn các thứ về cho ăn đi. Còn ở nhà thằng em rể ở đây. Không Nga đây về sớm chứ nhỉ? Họ không đón sớm lắm, họ toàn đón bằng lợn này nó không phải là lợn ấy, lợn nai lợn thuần chủng mà nó là lợn lai. Thế nhưng mà mua thịt lợn về ăn. Bảo làm ít về tối dân chứ mình 105.000 có 200 mình vẫn mua mà. Biết đâu được mình. Cô thì bán cả 8 một cân với 150 một cân cho là mơ bán thịt lợn mà. Bán thịt đắt hơn thịt lợn kia một tí. Làm quen thôi, Huyền ơi. Kiếm được nhiều tiền rồi này chị bán được cho đấy. Mà khổ chưa bán được chưa kiếm được tiền nên là nó nhiều tiền, nó mấy triệu con lợn. Anh Kiên mở hàng phải mua 5 cân nhá. Kiên mở hàng ngày phết đấy, mặn phết đấy, nặng phết đấy. 60.000. Đắt hàng phết đấy. Lấy đi mua thịt này, kiếp mang là lắm món đi mua thịt. Thịt cho cục kiều đi, Có hết cả bình. Thôi tắt đi. Để trả tiền. Bảo ơi, phố ơi, Phích ơi. Xin bài nghe đừng có đây đi để em vào mà nó ra theo. Đi không, đi. Đấy, đúng rồi, sang làm ít ra. Người đây. Hả? Bán đâu có người đây. Nó vẫn mơ này. Chị Duyên chị bảo chị lấy 200. Nó dùng cái chuyện đi mẹ ăn đầu để Cân này cơ. 180. Bây giờ là nó bao nhiêu? Dạo này quán kêu chặt rồi à? Quán em nghỉ rồi em về làm tin tức. Trả, ý là trả cái ta hết rồi. Tiền trả hết. Em nhưng mà anh làm cái này là anh có một cái đứa bên ngoài anh quen nó quen cái tài xế. Đấy đang bảo là mời chị. Thôi mà cún cửa ở đây với bác nhá. Không cần về Bố Hải nữa, ở đây với bác ở xong mà sang nhà bác ở nè, bác trừ thì con sang kia nhá.